Ngày 5 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chia sẻ một số phát biểu của cuộc điều tra về vụ rơi máy bay chở ông Yevgeny Prigozhin, người sáng lập công ty quân sự tư nhân Wagner. Đài RT dẫn lời Tổng thống Putin phát biểu tại sự kiện câu lạc bộ thảo luận Vandai ở thành phố Sochi của Nga. Người đứng đầu Ủy ban điều tra gần đây đã thông báo với tôi rằng các mảnh lựu đạn được tìm thấy trong thi thể các nạn nhân không có tác động nào từ bên ngoài lên máy bay. Giờ đây, sự thật đã được xác nhận. Tổng thống Putin nói thêm rằng các hài cốt vẫn chưa được kiểm tra để tìm dấu vết của ma túy và rượu. Ông Putin nhấn mạnh, tôi tin rằng một cuộc kiểm tra như thế nên được tiến hành.